Bài ca xá đoán Hạn Tử Vi. Hạn hành xá đoán mà xem, phân chia hai loại sáng đêm phân tưởng. Một là hỷ tín uyên ương, hai là nạn ách dặm trường sát thân. Xét hành tại mệnh an thân, xét thêm cung thật thêm phần sinh cung. Ba nhìn đại vận cát hung, bốn xem tiểu hạn trùng phùng ra sao. Năm là thái tuế nhìn vào, những sao lưu động hồng đào chớ quên. Long trì phượng các hai bên, hồng loan thiên hỷ lại sen cái phùng. Tả phù hữu bật thanh long, liêm trinh một hướng lại dòng tướng tinh. Âm dương đôi ngả phân minh, thai tinh đới mộc thực tình khó sai. Cô thần quả tú những loài, hạn lâm đến đó mấy ai lấy chồng. Rồi xem đến đất thiên không, phục binh kiếp sát dặn lòng thêm lo. Hình kỵ rồi đến thiên cơ, phong tinh ấn mã rồi là tấu thư. Hỷ thần rồi lại đường phù, lộc tinh quyền ấn mới là tin vui. Rồi bàn đến sự hên xui, ách tai cơ thể xem vui thế nào. Kiếp không đến ngộ hồng đào, thai tinh ngộ kỵ có nào yên thân. Nhất sợ đến hạn tướng quân, tuần không triệt lộ phân thân ngoài đường. Bạch hổ ấy có đau thương, tăng môn điếu khách gia môn bất hòa. Hoặc là nhiễu sự tang ma, âm dương luận cách mẹ cha lụy phiền. Thiên hình nạn ách liên miên, mã tinh nhập hạn làm miền tay chân. Song kỵ nhập hạn đến gần, tiếng tai ắt bị mấy phần tiếng tai. Tham lang bạch hổ các loài, phòng ngay thú cắn chớ sai đâu mà. Hỏa hình thiên việt thiên la, phòng ngay lửa điện mới là kẻ tinh. Kỵ tinh giáp kỵ phân minh, hạn hành đến đó gia đình bi ai. Phá quân hạn đến hao tài, thêm anh điếu khách trách ai do mình. Thất sát hạn bất thình lình, xét thêm hỏa ấy linh tinh. Xét thêm đà mã kình dương nhiều bề, hạn hành tấu tuế lại chê. Quan tòa đứng giữa hai bề phân chia, tang môn ngộ hỏa chẳng vừa. Phòng ngay cháy bỏng khá ngừa hỏa hung, lưu hà sông nước phải phòng. Thiên hình kiếp sát vào trồng công môn, đãn hiểm tam hạn càng khôn. Lâm nguy bạch hổ đến gần tài cung, thái tuế ấy chính điểm hung. Khốc hư nhập hạn phải phòng ách tai, giải thần nhập hạn những ai. Thêm anh thiên hỷ thiên thai cõi đường, trên đường tiễn biệt tây phương. Tử vi là tượng giáo gươm đế tòa, thiên mã ấy tượng long xa. Thiên khôi thầy pháp cùng là thầy mo, thiên trù ấy cỗ thật to. Có mưa có gió khốc hư cùng nhà, thiên hỷ là nến đàn ca. Quan đới ấy có phải là dây đai, tham lang cúng thịt mấy ai. Tấu thư ấn tín chớ sai một điều.
Cảm ơn bạn đã theo dõi video. Đăng ký kênh ủng hộ mình nhé.